Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 192, sau khi Thạch Hạo đi tới tầng 9 Cửu Trùng Thiên, linh hồn anh ấy đã lại một lần nữa bị lạc vào bên trong nhà tù hắc ám. Cứ như thế, ở bên trong đó, Thạch Hạo đã bắt đầu tính toán cách làm thế nào để thoát khỏi sự truy đuổi của nguyên thần đám quái vật kia. Và sau một hồi chạy trốn, Thạch Hạo cuối cùng cũng nghĩ ra cách. Rất nhanh, thân hình anh ấy hóa thành một luồng lốc xoáy thuấn di đi. Chỉ trong thoáng chốc, Thạch Hạo đã đứng trước một cái nhà giam. Sau đó, anh ấy liền phá hủy nó và thả ra một nguyên thần của sinh linh mạnh mẽ. Tiếp theo, một cuộc chiến khốc liệt bên trong nhà tù hắc ám cũng liền diễn ra. Thế nhưng, cũng không biết Thạch Hạo sẽ lợi dụng cách nào để thoát hiểm. Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, sau khi cái tên quái thai cổ đại của Thiên Quốc đi vào bên trong lôi giới, hắn ta đã liền đi tới gần Thạch Hạo. Ngay lập tức, sau lưng hắn ta, phù văn màu xanh giống như một con nhện cũng liền tỏa ra khí tức vô cùng mãnh liệt. Tới đây, hắn ta hừ lạnh, trên miệng khẽ nhếch lên một tia tiểu ý. Chỉ trong tích tắc, cầm cây kiếm đỏ rực trong tay, hắn ta đã liền đánh về phía Thạch Hạo. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, ở phía dưới, thân hình Trường Cung Diễn như một tia chớp đột nhiên phóng lên. Đồng thời, trong tay, một cây cung tỏa ra, lôi điện cùng khí tức cực kỳ khủng bố đã ngưng tụ lại rồi phóng thẳng vào bên trong lôi giới. Đáng tiếc, một đòn này rất mạnh, thế nhưng nó đã bị lôi giới cản lại một phần sức mạnh. Chính vì thế, khi đi vào bên trong, tên quái thai kia dễ dàng phá nát. Ngay lập tức, hắn ta lại tiếp tục ra tay với Thạch Hạo. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, vị lão nhân 6 tay trưởng lão của Bát Tý hồn tộc lại xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, ông đã đỡ lấy một đòn giúp nam nhân kia, vì thế ông cũng bị lôi phạt đánh xuống rồi ngất lịm trong không trung. Tuy nhiên, chỉ cần nhiêu đây cũng đủ thời gian để nguyên thần Thạch Hạo quay trở về. Chỉ trong nháy mắt, thân ảnh kia đã từ trong nhà tù bay ra. Tích tắc sau, nó đã hợp lại cùng bản thể của anh ấy. Tới đây, một luồng lôi điện kèm theo hào quang trong mắt Thạch Hạo cũng liền tỏa ra. Ngay lập tức, lấy chiến giáp bao phủ toàn thân, Thạch Hạo điên cùng cái tên quái thai Thiên Quốc kia giao chiến ác liệt. Vừa đánh, hai người cũng vừa võ mồm hết sức gay cấn. Đáng tiếc, tên quái thai kia lần trước chạy được, nhưng lần này thì không. Sau vài đòn va chạm, đến cuối cùng, hắn ta vẫn chẳng thể làm gì Thạch Hạo. Chỉ trong nháy mắt, hắn ta đã bị lôi điện vàng rực đánh trúng người. Cứ như thế, từng cơn đau đớn bạo phát làm hắn ta hét lên những tiếng gầm thê lương. Thân thể cuối cùng đã bị ánh vàng trói buộc lại. Ở bên ngoài, bé thỏ cùng Tiểu Lâm cũng vừa tới, chứng kiến Thạch Hạo tỉnh lại và một đường đánh tan đối thủ thì vô cùng kinh hãi. Cạnh đó, đám người khi nãy còn mạnh miệng thì bây giờ cũng từ bỏ ý định. Theo ánh mắt của bọn họ nhìn lên trời cao, lúc này, sau một luồng lôi điện mạnh mẽ đánh xuống, Thạch Hạo đã khiến tên quái thai Thiên Quốc kia hình thần tan biến vào trong hư không. Làm xong, lấy một quả cầu màu vàng bao phủ lấy cơ thể vị lão nhân của Bát Tý hồn tộc, sau đó, theo cánh tay Thạch Hạo điều khiển từ từ đi xuống dưới. Ở phía dưới, thấy chuyện vừa xảy ra, rất nhanh, bé thỏ và Tào Vũ Sinh đã liền đỡ lấy quả cầu vàng rực đang từ từ rơi xuống. Còn Thạch Hạo, sau khi vượt qua cửa ải thứ 9, đứng trước cánh cửa đang cuồn cuộn phong vân và lôi điện kia, anh ấy cũng ngay lập tức tiến lên và bước vào tầng thứ 10. Nhất thời, sau khi Thạch Hạo đi vào, tầng thứ 10 liền xuất hiện một không gian thơ mộng, ở nơi đó chính là hồ chứa lôi kiếp dịch. Rất nhanh, mấy thứ mà mình đang chờ đợi, Thạch Hạo cũng ngay lập tức đi tới đó và bắt đầu sử dụng lôi kiếp dịch tầm bổ cho cơ thể. Xong xuôi, anh ấy cũng liền trở lại, thân hình cứ thế từ trên trời cao rơi xuống, ánh vàng tràn ngập nơi này như tô điểm cho Thạch Hạo. Tuy nhiên lần này đại thành, Thạch Hạo cũng không quên mang theo một chén chứa lôi kiếp dịch để tặng cho mọi người sử dụng. Thấy vậy, đồng bạn của Thạch Hạo vô cùng vui sướng. Cuối cùng, họ cũng được chứng kiến huynh đệ tốt của mình tu ra luồng tiên khí thứ 3. Thời gian qua đi không lâu sau, Thạch Hạo đã tới di điện tiên cổ của tế linh giới. Lúc này, trước mắt anh ấy là một tòa bình đài. Bên cạnh có rất nhiều người đang tế bái. Cứ thế, Thạch Hạo chậm rãi tiến về phía trước và hướng về thứ những người kia đang hành lễ. Sau đó, không biết Thạch Hạo đã làm gì mà cái cây khô kia tự như thức tỉnh, ánh vàng tỏa ra ngập tràn nơi đây, làm núi rừng như rung động. Bất chợt, có một thanh âm vang lên trong hư không nói: "Ngươi là người thứ hai có thể thức tỉnh ta." Nghe vậy, Thạch Hạo kinh ngạc. Đứng trước cây liễu kia, anh ấy liền hỏi lại: "Liễu thần, trước ta còn có ai có thể làm người thức tỉnh?" Một chiếc đỉnh dính đầy máu lượn lờ mộ khí thiên địa, nó mang theo một người đã từng tới đây và đánh thức ta dậy. Nghe thế, Thạch Hạo lại nhớ lại chuyện lúc trước mình đã gặp ở tại táng giới, có người đã hiện thân kêu gọi mình cùng hắn ta chiến đấu. Hỏi liễu thần kia, Thạch Hạo mới biết người đó họ Diệp, hắn ta không thuộc về quá khứ, cũng chẳng thuộc về hiện tại. Đến đây thì hết tập 193 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.